lại thì cống đang được mở ra nha các bạn. Thì hôm nay mình mời các bạn cùng mình xem những chiếc vỏ lãi và những chiếc ghe bự qua cống nha các bạn. Đây hiện tại là những cái anh em đang hơi bị đuối với cái mức nước mà ở trong nó xả ra đây các bạn. Trời ơi, chưa gì hết rồi thấy lộn xộn rồi đây. Wow, ở xa xa ngoài kia có cái anh xà lan, anh đang nạp khối rất là dữ nè các bạn. Ở đây thì nó cũng đang dính với nhau đây các bạn. Cái này thì nếu mà từ từ vô thì nó an toàn hơn nha các bạn. Mình cũng không hiểu như thế nào nhưng mà khi mà cống được mở ra mấy anh này xôn xao dự định sẽ chạy vô nha các bạn. Thôi thì hôm nay mình xin chúc tất cả các anh em tài công với lại những anh em vỏ nhỏ vỏ bự về đây các bạn, vỏ khẩm thì qua cống một ngày thật là thuận lợi nha các bạn. Ở đây các bạn, cái vỏ bự nó đang cái vỏ nhỏ đang dính với nhau. Ê, thôi thôi. Wow. Đang dòng tiếp các bạn. Ơi, vụ gì vậy? Ở ra phía sau đây này. Đang va chạm đây các bạn. Wow. Ý à. Đây có anh tàu biển lên nữa nè. Trời ơi, cái anh tàu biển lên. Nó đẩy cái ghe ra phía sau rồi đây các bạn. Wow, đang đụng qua chiếc xà lan nữa rồi đây. Đụng qua chiếc xà lan nữa rồi. Anh chạy chỗ này thì anh bị quay đầu lại ở đây các bạn. Wow, bên đây có cái anh ghe chọt lên cái sao đuôi nè. Đuối rồi, chiếc ghe thì rất là đuối nè. Wow, anh bo đầu rồi. Trời ơi, trời ơi. Wow. Anh đụng bây giờ gần cả chục cái rồi đây các bạn. Wow, đảo rồi. Đây tới anh này anh lên đây bạn, nãy giờ anh lên tới đây là rất là khó khăn. Đây dính nữa rồi kìa. Để làm ngầu quá đây các bạn. Wow, đúng rồi. Sao kìa, quá trời khối luôn rồi. Đạp khối đây các bạn, đây rất là bạo rồi. Wow, đuổi chiếc xà lan kia kìa. Nước quá trời bún rồi. Đi lại đến xà lan bên đây luôn rồi đây. Đụng đây các bạn, chiếc ở giữa hơi đuối nè. Wow. Rồi qua đây. Còn những cái đứt ở đây nữa đây các bạn. Đây hai anh này, ba bốn anh luôn đây. Đây rất là dữ nè. Rồi giống như là anh cầm tay đây. Wow. Trời ơi. Cái kia rồi lại có cái anh đứng đây nhảy tưng bừng luôn đây các bạn. Xà lan đang va chạm rất là dữ đây các bạn. Wow,
Wow. Trời ơi. Bê qua đây nữa rồi đây. Trời ơi. Trời ơi, ảnh lắng ra luôn kìa, anh chỉ nạp vô mà anh lắng ra đây các bạn. Wow, khói kìa. Quá trời khói luôn đây các bạn. Ở đây mình đây cái anh này nó quay đầu rồi. Quay xà lan nè, quay nè, trời ơi. Đây cái mũi lửa ở đây luôn rồi đây. Ê, ôi. Trời ơi. Bên đây cũng dính nữa này các bạn. Chỉ cần một cú va chạm nhẹ thôi là xà lan nó bắt thành tiền các bạn. Hai. Phía sau đây các bạn, cầm mình xem nha, chiếc máy cắt này vô nữa ở đây. Rồi hai cái nhỏ này nó đụng nữa rồi nè, dính với nhau vậy nè các bạn. Thêm chiếc máy cắt bên kia nữa. Vô rất là dữ đây. Rồi. Ở đây có người đang vô đây. Ủa sao kỳ vậy? Anh nấp vô các bạn. Rồi quá. Một nữa bây giờ. Đây, rồi rồi. Đây nữa nè. Trời trời. Ê, trời ơi trời. Rồi ơi rồi ơi. Chết rồi. Không qua đây luôn rồi trời. Bay vào đây luôn các bạn. Nóc cái nóc bên đây nó bể luôn rồi đây các bạn. Đây nó bị bể cái mui này các bạn ơi. Chết rồi, vô đây luôn rồi. Chiếc xà lan đâm quá mạnh rồi. Phía ngoài vẫn còn vô rất là dữ đây các bạn. Cung hết trơn luôn các bạn, cung cả người luôn các bạn. Đụng sập luôn cái cabin, cái mui đây rồi. Đây các bạn, hơi chá nắng các bạn. Sâu lắm chọn có tới đâu, sâu lắm chọn có tới đâu. Rồi xong rồi.
phía sau dính nữa rồi kìa. Về vô cái mũi này nữa rồi này các bạn. Những tình huống không ai muốn xảy ra. Đang lấy lái lại từ từ các bạn. Mấy ông nội trong này nè, ông ra hoài mà. Nó bỏ đó. Rớt cái neo xuống rồi trời. Chết rồi. Dính nữa. Dính một chỗ. Dựa vô nó giữ lại luôn. Đề nghị phương tiện di chuyển chậm lại. Phương tiện đi. Dính vô cái trụ. Đường dây chạm vào chỗ chống dây. Cái đường dây chạm vào chỗ chống dây. Rồi. Dây chạm vào chỗ chống dây. Rồi. Dính vô trụ cầu rồi. Phương tiện thanh mai thôi, di chuyển tiếp theo dùng. Phương tiện thanh mai di chuyển tiếp theo dùng. Cái dây chạm vào chỗ chống dây. Dính vô cái trụ này các bạn. Rớt cái neo xuống. Chỗ chống dây bị rớt cái chặn ơi. Chặn ơi. Đang qua cống bị rớt cái neo. Neo lại luôn sao chạy. Chặn ơi. Cái này đang ra trụ chống dây rớt rồi. Chiếc này da dính cái trụ đó. 18 Của Kiên Giang. Kiên Giang mà đủ hãng độc. Da dính như cái trụ cầu các bạn. Mỗi phương tiện đều phải có một người ở bên trước để mà quan sát tiếp nha các bạn. Rồi phía sau lại đụng nữa các bạn. Dính lên trên cái be này luôn rồi các bạn. Còn đang để đâm ngang quá trời. Qua
kiểu này đi 3-4 lần thì cái xà lan mình sẽ móp méo hết luôn các bạn. Nếu mà gặp những pha xử lý không kịp như thế này. Đây một chiếc bự nó đang từ từ lên nữa này các bạn. Phía trong vẫn một chiếc đâm qua nữa, thế nào nó cũng bị dính nữa nè. Khá là hồi hộp luôn nha các bạn. Wow, đang ve rất là dữ, rất kéo nha các bạn. Rồi dính. Thấy vào không? Qua cái này méo hết. Đụng tờ luôn hết trơn. Đây là chiếc rất là to. Cao quá cao. Phía sau này nữa này các bạn, đang từ từ di chuyển lên này mà các bạn. Đây cô đây đứng đạp cái mũi này nó bê luôn các bạn. Quá trời đấy. Rồi. Sống nó đạp cái ghe cừ này bê luôn các bạn. Đây à, tính chơi vô cái trụ luôn các bạn ơi. Rồi. Ê, trời, hay quá, ghe lại kịp. Ghe lại kịp các bạn. Quốc khi đó là hơi mệt à. Chiếc này nó đang đường chừng chưa qua được thì chiếc này nó đi lên luôn nha các bạn. Tranh thủ lúc người ta đang tu bù. Quá trời chạy rồi. Chạy ghê vậy. Quá, lại quá lụa luôn các bạn. Anh này anh chạy quá các bạn. Đây lên nữa nè các bạn. Để có này mới qua đóng. Wow, phía sau nữa. Đi kiểu này là chết rồi. Chiếc này nó bị da vô tường luôn nè các bạn. Chết rồi. Quá trời một đống luôn rồi. Đụng nặng luôn rồi các bạn ơi.